tổng chiều dài 47,49 km theo tiêu chuẩn đường cấp 6 miền núi và được chia thành 2 phân kỳ đầu tư. Giai đoạn 1 có tổng chiều dài 25,13 km với thời gian thực hiện từ năm 2011 đến năm 2013. Giai đoạn 2 có tổng chiều dài 22,36 km với thời gian thực hiện từ năm 2012 đến 2015. Giai đoạn 1 thì chúng tôi thực hiện là tại hai xã là Vân Sơn và Quế Sơn với tổng chiều dài là 25 km, tổng vốn là 240 tỷ. Sau một năm thi công với cái điều kiện địa hình và thời tiết cũng tương đối là khó khăn, nhưng xác định đây là cái dự án quan trọng của huyện, tập trung phát triển nghiệp kinh tế xã hội của địa phương, phục vụ đồng bào các dân tộc thiểu số tại hai xã Vân Sơn, Thạch Sơn và Quế Sơn, ba xã Vân Sơn.